cả các bạn đã quay lại với cái kênh của mình. Thì trong cái thời gian này thì mình biết cũng mọi người cũng ít đi đâu đúng không nè. Ở nhà thì làm gì, mình chỉ có nấu ăn rồi tự thưởng thức đúng không nè. Rồi thêm như với mình nữa thì mình có sở thích ca hát, thì ở nhà thâu lên những cái cover của mình để mình chọn lọc ra để mình có thể để lên cái kênh của mình để chia sẻ cùng với các bạn. Thì mình sẽ chọn lọc ra những cái video nào mà những cái cover nào mà để lên mà không có bị phạm vào bản quyền của người khác. Và cũng như nếu được thì mình sẽ hát trên cái nền nhạc từ guitar, đàn guitar ra từ em trai của mình. Thì chút nữa đây mình sẽ cover một cái bài hát mà nói về giữa tình mẹ con rất là thiêng liêng, cao cả. Mình rất thích cái bài hát này. Mình sẽ cover trên cái nền nhạc từ em trai của mình đàn. Rất vui khi được làm quen, kết bạn với tất cả các bạn trong cái thời gian qua, cùng nhau đồng hành, được học hỏi những cái điều hay từ các bạn, cũng như từ cái nơi mà các bạn sinh sống. Rất là nhiều điều hay, điều đẹp ở xung quanh chúng ta, thì chúng ta học hỏi được rất là nhiều. Mặc dù chúng ta không có ở đó hoặc là không có đến tận cái nơi đó, nhưng mà được xem những cái video của các bạn thì cũng giống như mình cũng đang ở cái nơi của các bạn như vậy. Hoặc là các bạn chia sẻ một cái món ăn ngon, mình cũng thấy được mà mình cảm nhận được là cái món ăn đó thật sự là nó rất là ngon. Trong cái lúc đó làm cho mình cũng cảm thấy mình muốn vào bếp liền để thực hiện cái món ăn đó để mình được thưởng thức. Thì rất cảm ơn các bạn nha. Và trước kia có một bạn thích cái bài hát Vùng Lá Me Bay đó, nhưng mà mình hứa với bạn đó mình sẽ thể hiện, nhưng mình vẫn chưa thể hiện được cái bài đó. Thì mình hẹn lại trong tương lai gần đây mình sẽ thể hiện cái bài đó trên một cái nền nhạc không có dính bản quyền, hoặc là trên một cái nền nhạc từ em trai của mình đàn guitar. Mời các bạn cùng lắng nghe nha. Ngày tình dứt rồi mẹ chợt nghe vụng về con nói câu mẹ ơi, chiếc môi bé nhỏ thốt lên bất ngờ khiến tim mẹ vui như vỡ òa. Đây là mặt đất, đây là trời cao, đây là nơi đã sinh ra con. Bước chân bé nhỏ chân đầu tiên trên đường đời.
yêu con biết bao. Hãy cứ đi mẹ bên con, dõi theo con từng bước chân. Ngày mai sau khi con lớn khôn, cuộc đời không như con ước mong, hãy đứng lên và vững bước trên đường xa. Mẹ như mây mang trao đến con, chúc con yêu.